Đức là một người đàn ông bình thường, sống một mình trong căn nhà nhỏ gần cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận. Căn nhà nằm tách biệt giữa những cánh đồng vắng vẻ, chỉ có tiếng xe cộ chạy qua vào ban ngày. Nhưng từ khi đêm xuống, mọi thứ trở nên yên tĩnh, đến mức kỳ lạ. Một đêm, khi đồng hồ điểm 12 giờ khuya, Đức đang ngủ say thì bỗng nghe thấy tiếng gõ cửa nhẹ nhàng. Anh cho rằng đó chỉ là một giấc mơ, nhưng tiếng gõ lại vang lên rõ hơn. Đức tỉnh giấc, ánh sáng mờ nhạt từ bóng đèn đường hắt vào căn phòng khiến anh cảm thấy bất an. Anh bước ra mở cửa, không thấy ai ngoài không gian tối tăm, chỉ có hơi lạnh từ đêm khuya thổi vào. Lòng tò mò thúc đẩy anh, Đức đóng cửa lại và trở về giường, nhưng tiếng gõ lại vang lên, lần này mạnh hơn. Tiếng gõ phát ra từ cánh cửa chính, từng nhịp đều đặn, như có ai đó đang đứng ngoài chờ đợi. Đức quyết định mở cửa lần nữa. Lần này, anh không chỉ thấy bóng tối mà còn cảm nhận được một luồng khí lạnh thấu xương. Khi cánh cửa mở ra hoàn toàn, anh đứng sững người. Ngay trước mặt anh là một sinh vật kỳ lạ với làn da trắng bệch như đã qua hàng trăm năm. Đôi mắt tối tăm không có ánh sáng và hơi thở lạnh lẽo như đến từ cõi âm. Nó nhìn Đức một cách thản nhiên, không nói một lời, nhưng trong không khí nặng nề ấy, Đức cảm nhận được sự nguy hiểm. Đột nhiên, những tiếng gõ lại vang lên, lần này không chỉ có một, mà là nhiều cánh cửa khác nhau trong ngôi nhà. Từ những ngóc ngách của căn phòng, một loạt sinh vật lạ xuất hiện, tất cả đều mang vẻ mặt đờ đẫn, như thể chúng không còn là con người. Chúng ta đã đến rồi, giọng nói khàn khàn vang lên từ một sinh vật trong số đó. Đức không thể cử động, đôi mắt anh mở trừng trừng khi những sinh vật đó tiến gần lại. Ngay khi anh nghĩ mình không thể trốn thoát, tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này dứt khoát và mạnh mẽ, giống như một lực lượng gì đó muốn ngừng lại cuộc đối đầu này. Nhưng liệu tiếng gõ đó có cứu được Đức khỏi cõi âm hay không? Chỉ có thể chờ đợi câu trả lời từ bóng tối. Ngay sau khi những sinh vật kỳ lạ lùi lại, Đức cảm nhận được một làn sóng lạnh lẽo bao trùm căn nhà. Tiếng gõ cửa không còn vang lên nữa, nhưng không khí xung quanh anh vẫn nặng nề như có điều gì đó chưa hoàn tất. Mắt anh mờ dần, cơ thể như bị hút vào một không gian khác, một vùng tối lạ kỳ. Lúc này, Đức cảm thấy mình đang đứng giữa một không gian không xác định, nơi mà những bức tường, đồ đạc trong nhà đã biến mất. Đột nhiên, những bóng hình mờ ảo xuất hiện quanh anh. Đó là những bóng ma lờ mờ, không rõ hình dạng, nhưng có thể cảm nhận được sự đau đớn trong từng tiếng thở. Một trong số chúng tiến lại gần, thở dài, nói trong một giọng yếu ớt: "Ngươi đã đánh thức chúng." Trái tim Đức đập thình thịch. Anh nhìn quanh tìm kiếm sự an ủi, nhưng không có gì ngoài sự im lặng lạnh lẽo. Một luồng ánh sáng nhỏ le lói từ phía xa, dẫn anh đi đến một căn phòng. Khi bước vào, Đức thấy những bức tranh cổ treo trên tường, nhưng điều kỳ lạ là những bức tranh đó thay đổi từng phút. Khuôn mặt trong tranh nhăn nhó, rồi lại trở nên nhợt nhạt, như đang bị tra tấn trong chính bức tranh ấy. Đức quay lại, và những bóng ma đã biến mất, nhưng không khí xung quanh vẫn còn sự hiện diện của chúng. Lúc này, anh nhận ra mình không chỉ đối diện với những sinh vật từ cõi âm, mà còn là lời cảnh báo có một sức mạnh vô hình đang theo dõi từng bước đi của mình. Tiếng gõ cửa lần nữa vang lên, lần này dồn dập như một tiếng gọi từ cõi âm vọng lại. Đức không thể dừng lại, cảm giác như mình đang bị cuốn vào một vòng xoáy không thể thoát ra. Những bóng ma đã rời đi, nhưng sự hiện diện của chúng vẫn vương vấn trong không gian, như thể chúng đang chờ đợi một điều gì đó. Giờ đây, Đức biết rằng sự yên tĩnh chỉ là giả tạo. Đức tỉnh lại trong căn phòng của mình, nhưng mọi thứ đã thay đổi. Căn nhà giờ đây không còn như trước, tường vôi đã bạc màu, ánh sáng yếu ớt từ bóng đèn gần cửa sổ càng làm tăng thêm sự u ám. Anh nhìn quanh, nhưng không thấy gì ngoài sự yên lặng đến đáng sợ. Chỉ có những tiếng gió thổi qua khe cửa, và lại là những tiếng gõ, nhưng lần này chúng không còn đến từ cánh cửa nữa. Tiếng gõ phát ra từ phía trong bức tường. Giống như một lời cảnh báo, tiếng gõ ấy vang lên đều đặn, như muốn nói rằng có điều gì đó đang chôn vùi trong căn nhà này, một thứ không thuộc về thế giới của anh. Đức bối rối, bước đến gần bức tường nơi tiếng gõ phát ra, và bỗng một luồng hơi lạnh thấu qua da thịt anh, khiến anh rùng mình. Khi tay chạm vào bức tường, một cảm giác đau nhói như có thứ gì đó vừa xoáy vào cơ thể anh, và Đức ngã quỵ xuống. Những bóng ma xuất hiện lần nữa, lần này đông hơn và rõ ràng hơn. Họ đứng lặng lẽ trong bóng tối, đôi mắt họ ánh lên sự hoảng loạn. Một trong số chúng lên tiếng:
ngươi đã phá vỡ lời nguyền. Đức không hiểu, nhưng lại cảm nhận được một sự ám ảnh không thể xua tan. Đột nhiên, những hình ảnh mờ ảo bắt đầu hiện ra trong không gian, từng cảnh tượng kỳ lạ như trong một giấc mơ tăm tối. Đức thấy hình ảnh của chính mình, nhưng không phải là người anh quen thuộc mà là một bóng ma đứng trong góc phòng, nhìn lại anh với ánh mắt trống rỗng. Cái bóng đó bắt đầu tiến lại gần anh, càng lúc càng rõ nét với một nụ cười lạnh lẽo trên môi. Từ trong bóng tối, một giọng nói vang lên, nhỏ nhưng đầy uy lực. Ngươi không thể thoát khỏi chúng ta. Bức tường này không chỉ là vật lý, nó là biên giới giữa hai thế giới. Đức quay đi nhìn thấy bóng ma đang tiến lại gần, nhưng khi anh mở mắt, tất cả lại biến mất. Căn nhà vẫn yên ắng như trước, nhưng sự hiện diện của những sinh vật ấy vẫn đọng lại trong không khí. Đức biết không phải chỉ có những tiếng gõ cửa là dấu hiệu của sự huyền bí, mà căn nhà này chính là một phần của cõi âm và anh chưa bao giờ thực sự rời khỏi đó. Đức không còn cảm thấy an toàn trong căn nhà nữa. Dù mọi thứ vẫn giữ nguyên như trước, anh biết rằng nó không còn là nơi trốn của giới thực nữa. Những bóng ma, những hiện tượng kỳ lạ, tất cả như một phần của những gì anh đang trải qua. Cảm giác căng thẳng không buông tha anh, mỗi đêm là một cuộc chiến với nỗi sợ hãi không thể giải thích được. Một đêm, khi Đức đang cố gắng chìm vào giấc ngủ, những tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này, chúng không chỉ dừng lại ở cửa chính. Cả căn nhà như sống dậy, từng tiếng gõ từ các cửa sổ, từ những góc khuất và thậm chí từ dưới sàn. Tiếng gõ không ngừng dồn dập như một cuộc tấn công từ cõi âm. Đức không thể chịu đựng thêm nữa, quyết định ra ngoài để tìm kiếm sự bình yên. Khi mở cửa, một làn sương mù dày đặc tràn vào, phủ kín mọi thứ trong tầm nhìn của anh. Bước ra ngoài, Đức cảm thấy những cơn gió lạnh thổi qua người. Nhưng không khí không hề mang mùi tự nhiên của đêm khuya, mà có mùi của đất ẩm và mùi tanh như mùi máu. Ánh trăng chiếu sáng mờ ảo trên con đường vắng, nhưng không có bóng người nào. Đột nhiên, từ trong sương mù, một hình ảnh mờ ảo xuất hiện. Đó là một người phụ nữ mặc một chiếc áo trắng rách nát, tóc dài phủ xuống khuôn mặt khiến cô ta trở nên mờ nhạt như một bóng ma. Cô ta tiến lại gần, nhưng mỗi bước đi lại làm không gian xung quanh Đức trở nên đen tối hơn. Khi cô ta đứng trước mặt anh, ánh sáng từ trăng bị che khuất và một làn gió lạnh từ cô ta tỏa ra khiến Đức không thể thở. Ngươi đã không nghe lời cảnh báo. Giọng nói của cô vang lên, lạnh lẽo và buồn bã. Đức không thể lên tiếng, chỉ có thể cảm nhận sự u ám bao trùm xung quanh. Cô ta giơ tay lên và ngay lập tức từ trong sương mù, những hình ảnh của những linh hồn khác bắt đầu hiện ra. Họ đang nhìn Đức, đôi mắt trống rỗng, đầy tuyệt vọng. Những tiếng gõ cửa tiếp tục vang lên, không ngừng nghỉ, như một lời nguyền không thể phá vỡ. Ngươi không thể trốn thoát, cô ta nói. Cái giá ngươi phải trả là sống trong bóng tối này mãi mãi. Đức hoảng loạn, cảm nhận được sự sắp đặt của thế giới tâm linh đang chờ đợi anh. Những tiếng gõ cửa không chỉ là tiếng gọi của cõi âm, mà còn là lời cảnh báo cho những ai dám xâm phạm ranh giới của thế giới đó. Đức không còn khả năng trốn tránh những bóng ma, những âm thanh kỳ lạ. Tất cả dường như đã xâm chiếm cuộc sống của anh. Căn nhà, nơi anh từng cảm thấy an toàn, giờ đây như một ngục tù vô hình, giam giữ anh trong nỗi sợ hãi vô tận. Một đêm khuya, khi mọi thứ yên tĩnh, những tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này không phải từ ngoài cánh cửa, mà là từ chính trong đầu anh. Mỗi tiếng gõ là một nhịp đập trong trái tim anh, như thể có ai đó đang gõ vào bộ não của anh. Đức ôm đầu, cảm giác như có một sức mạnh vô hình đang lôi kéo anh vào một thế giới khác. Anh không thể chống cự, cơ thể anh cứng đờ, đầu óc quay cuồng. Bất ngờ, một ánh sáng lạ xuất hiện giữa căn phòng tối mờ. Một bóng hình mờ ảo, với hình dáng giống như một đứa trẻ, xuất hiện trước mặt anh. Đôi mắt của nó đen thẫm, không có con ngươi, chỉ có một sự tĩnh lặng đáng sợ. Nó nhìn anh chằm chằm, không một biểu cảm, nhưng cảm giác như có hàng nghìn lời nói chưa thể cất lên. Ngươi đã để chúng xâm nhập, giọng nói của đứa trẻ vang lên, nhưng không phải từ miệng nó. Thay vào đó, âm thanh như vọng lên từ chính không khí xung quanh, chạm vào tâm trí Đức. Cái giá của sự xâm phạm là sự ám ảnh không bao giờ kết thúc. Đức lùi lại, nhưng ngay lập tức, căn phòng bắt đầu thay đổi. Bức tường xung quanh anh rạn nứt, và từ những vết nứt đó, những bàn tay ma quái bắt đầu vươn ra. Chúng nhấp nhô như muốn kéo anh xuống. Những bàn tay ấy lạnh ngắt, đầy sự tuyệt vọng. Đức hoảng loạn, cố gắng giằng ra, nhưng chúng cứ siết chặt hơn, kéo anh về phía một cánh cửa bí ẩn xuất hiện ngay giữa phòng.
Bằng tất cả sức lực, Đức vùng vẫy và lao về phía cánh cửa đó. Nhưng ngay khi anh chạm vào nắm cửa, một cơn lốc lạnh thấu xương ập đến, cuốn anh vào trong không gian đen tối. Anh không thể nhìn thấy gì, chỉ nghe thấy những tiếng thở dốc như thể có hàng nghìn linh hồn đang bao quanh. Trong khoảng lặng đó, một tiếng gõ cửa khác vang lên, lần này dồn dập hơn bao giờ hết, như một lời gọi từ cõi âm vọng lại, nhấn chìm anh trong sự tối tăm. Tiếng gõ ấy không chỉ đến từ bên ngoài mà còn từ trong chính tâm trí anh, cảnh báo rằng anh đã bước qua một ngưỡng cửa không thể quay lại. Khi Đức mở mắt, anh nhận ra mình không còn ở trong căn phòng của mình nữa. Thay vào đó, anh đứng giữa một cánh đồng mênh mông, nơi không có bất kỳ dấu hiệu nào của sự sống. Cả không gian vắng lặng, không một cơn gió, không một tiếng động, chỉ có những đám mây đen u ám lơ lửng trên cao, như bao phủ tất cả. Anh cố gắng di chuyển, nhưng chân anh dường như bị đóng chặt vào đất. Rồi từ phía xa, một bóng người xuất hiện. Đức không thể nhìn rõ khuôn mặt của họ, chỉ thấy họ mặc chiếc áo trắng tơ, di chuyển như bay qua mặt đất, không để lại dấu vết. Khi bóng người đến gần hơn, Đức nhận ra đó là một phụ nữ, nhưng khuôn mặt của cô ta trống rỗng, chỉ có đôi mắt sáng rực đỏ như lửa. Cô ta bước tới gần Đức, không nói một lời. Mỗi bước chân của cô ta như làm không gian xung quanh bị xé nứt. Ánh sáng dị thường xuất hiện từ những vết nứt đó, nhưng chỉ trong khoảnh khắc trước khi chúng lại biến mất. Ngươi không thuộc về đây. Giọng nói của cô ta không vang lên từ miệng mà từ trong đầu Đức, khiến anh lạnh toát cả sống lưng. Nhưng ngươi đã đến và đã đánh thức những điều không thể thức tỉnh. Đức bàng hoàng. Anh muốn quay đầu chạy, nhưng không thể. Chân anh dường như bị đè nặng bởi một lực lượng vô hình. Cô ta lại tiến gần, đôi mắt đỏ rực ấy như hút lấy linh hồn anh. Những tiếng gõ cửa lại vang lên, nhưng lần này chúng không chỉ đến từ cửa, mà là từ chính tim anh. Mỗi tiếng gõ là một nhịp đập đầy ma quái, như thể có ai đó đang gõ vào trái tim anh từ trong bóng tối. Bất chợt, những tiếng thở dốc vang lên từ các đám mây đen, và từng bóng ma khác bắt đầu xuất hiện, từng người một trong những bộ quần áo tả tơi, mắt trắng dã, như những linh hồn bị bỏ rơi. Chúng lặng lẽ tiến lại gần Đức, từng bước chân của chúng vang lên như tiếng gõ cửa không ngừng nghỉ. Chúng ta không thể ra đi, giọng nói của một trong số chúng vang lên đầy đau đớn, vì ngươi đã mở cửa cho chúng ta. Ngay khi Đức cảm thấy như mình không thể chịu đựng thêm nữa, một tiếng gõ khác vang lên, lần này thật mạnh mẽ. Nhưng không phải từ các bóng ma, mà từ phía căn nhà của anh, như một cứu cánh từ thế giới thực. Khi tiếng gõ vang lên mạnh mẽ từ căn nhà, Đức bàng hoàng nhận ra đó không phải là tiếng gõ bình thường. Nó đầy u uất, như thể một thế lực nào đó đang cố gắng mở cửa để bước vào. Anh không biết liệu đây có phải là cơ hội cứu rỗi, hay chỉ là cái bẫy cuối cùng mà cõi âm giăng ra. Đột nhiên, không gian quanh anh bắt đầu chuyển động, những bóng ma xung quanh biến mất vào trong làn sương mù. Đất dưới chân anh như bị hút lên, không khí trở nên nghẹt thở. Lúc này, Đức cảm thấy một sức mạnh vô hình kéo anh về phía tiếng gõ ấy, như thể những cánh cửa của thời gian và không gian dần mở ra. Anh quay lại, nhưng tất cả đã thay đổi. Căn nhà giờ đây trông như một đống đổ nát, không còn dấu hiệu của sự sống. Những bức tường sụp xuống và cửa chính đã mở rộng, nhưng lại không phải là con đường ra khỏi thế giới này. Một không gian tối tăm, sâu thẳm như một hố đen xuất hiện ngay trước mắt anh. Bên trong đó anh có thể thấy những bóng hình mờ ảo, những linh hồn đang vẫy gọi, những con mắt đỏ ngầu như muốn lôi kéo anh vào trong. Đức run rẩy bước vào, không thể chống lại lực hút từ cánh cửa ấy. Khi anh tiến vào trong, những bóng ma lướt qua anh, nhưng lần này chúng không còn lờ mờ như trước. Chúng rõ ràng, sắc nét và gương mặt của chúng hiện lên đầy ám ảnh. Một con ma đàn ông với làn da trắng bệch và đôi mắt rỗng tuếch bước tới gần Đức. Ngươi đã không nhận ra điều gì quan trọng, nó nói, giọng lạnh như băng. Căn nhà này không phải là nơi ngươi sống. Nó là ngục tù của những linh hồn bị bỏ rơi. Đức không thể thốt nên lời, chỉ có thể cảm nhận sự chặt chẽ của cái không gian này đang nuốt chửng mình. Những tiếng gõ cửa lại bắt đầu, lần này càng gần hơn và đậm đặc hơn, như thể chúng đến từ tận sâu trong tâm hồn anh. Mỗi tiếng gõ như một nhịp đập không ngừng giục giã anh vào một thế giới không thể thoát khỏi. Bỗng nhiên, một luồng sáng xanh kỳ lạ phát ra từ trong sâu thẳm căn nhà. Đức nhìn vào và nhận ra, đó là một cánh cửa khác. Ánh sáng ở đó sáng rực lên như một tia hy vọng cuối cùng. Anh lao về phía đó,
nhưng không khí xung quanh trở nên đặc quánh và ngột ngạt. Những bóng ma bao quanh anh, không cho phép anh tiếp cận. Ngươi không thể ra đi vì ngươi là một phần của chúng ta. Một giọng nói vang lên từ tất cả các hướng. Đức nhận ra dù có cố gắng thế nào đi nữa, anh đã bị giam cầm trong cái vòng luẩn quẩn của cõi âm. Cánh cửa sáng kia không phải là lối thoát, mà là một cái bẫy không bao giờ mở ra. Khi Đức cảm nhận rõ ràng sự vô vọng đang bao trùm mình, anh không thể tin rằng mình đang bị mắc kẹt trong cõi âm vĩnh viễn. Những bóng ma quanh anh ngày càng đông và tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này không phải từ phía ngoài hay từ những cánh cửa, mà từ trong tâm trí anh. Đột nhiên, một tiếng động vang lên khẽ từ dưới đất. Đức nhìn xuống và thấy mặt đất bắt đầu nứt ra. Từ những vết nứt ấy, những bàn tay đen ngòm, bẩn thỉu vươn lên như những linh hồn chết đuối đang cố thoát ra khỏi lòng đất. Các bàn tay ấy chậm chậm kéo ra, từng ngón tay vươn dài lạnh lẽo và ghê rợn. Một trong những bàn tay nắm lấy chân Đức, kéo anh xuống như muốn nhấn chìm anh vào một nơi tối tăm, sâu thẳm không đáy. Trong lúc hoảng loạn, Đức vùng vẫy nhưng không thể thoát ra khỏi cái grip của những linh hồn. Một tiếng thì thầm vang lên trong không gian tĩnh mịch, không phải từ những bóng ma xung quanh mà là từ chính trong lòng đất. Ngươi không thể trốn thoát. Giọng nói như được sinh ra từ chính sự u ám và tăm tối của cõi âm. Cái giá của ngươi là phải ở lại đây, gánh lấy những gì ngươi đã gây ra. Nhưng ngay lúc đó, một ánh sáng mờ xuất hiện ở giữa không gian, chiếu sáng toàn bộ cảnh vật, xóa tan bóng tối bao trùm. Một người đàn ông xuất hiện, mặc bộ đồ trắng như một linh hồn đang cố cứu Đức. Ông ấy không nói gì, nhưng ánh mắt của ông đầy sự thông cảm và cũng không kém phần thấu hiểu. Ngươi không phải là người đầu tiên, ông nói, giọng nhẹ nhàng nhưng đầy quyền lực. Những người như ngươi đã đến và ra đi, nhưng vết tích họ để lại vẫn mãi tồn tại. Ta là một trong những linh hồn giam giữ ở đây. Đừng để bản thân trở thành một phần của vòng luẩn quẩn này. Những bóng ma xung quanh như bị tê liệt bởi ánh sáng, và mặt đất bắt đầu đóng lại, vùi lấp những bàn tay đen ngòm. Ánh sáng lấp lánh, chói sáng từ người đàn ông kia càng lúc càng mạnh mẽ, như một lối thoát duy nhất. Đức cảm thấy sức mạnh của nó đang kéo anh đi, nhưng lại bị một lực vô hình giữ lại. Anh không thể đi tiếp, vì từ sâu trong bóng tối, những tiếng gõ cửa vang lên một lần nữa, mạnh mẽ và dồn dập, như muốn lôi anh vào một thế giới không lối thoát. Đức nhận ra rằng, dù anh có làm gì đi nữa, thì chính những tiếng gõ cửa ấy là thứ không thể thoát khỏi. Cõi âm đã hoàn toàn chiếm lấy anh. Đức bị ánh sáng lôi kéo đi, nhưng chỉ vài giây sau, mọi thứ lại tối đen như mực. Anh cảm giác mình rơi tự do vào một hố sâu không đáy. Trong bóng tối, những âm thanh kỳ lạ vang lên, như tiếng cười khanh khách của trẻ con hòa lẫn tiếng khóc than của người già. Chúng vây lấy Đức, dồn anh vào một trạng thái căng thẳng cực độ. Khi rơi chạm đáy, Đức mở mắt và thấy mình đứng trong một ngôi làng hoang tàn. Những căn nhà mục nát, bám đầy dây leo, cửa sổ trống rỗng như những con mắt chết chóc. Không khí lạnh lẽo bao trùm, nhưng điều đáng sợ hơn cả là không gian dường như sống động. Anh cảm nhận được những ánh mắt vô hình đang nhìn chằm chằm vào mình từ mọi hướng. Phía trước, một chiếc giếng cũ kỹ hiện ra. Từ trong lòng giếng, nước đen kịt trào ra, nhưng không hề lan rộng mà chỉ chạy ngược lên, tạo thành một vòng xoáy ma quái. Trong làn nước, Đức thoáng thấy hình ảnh phản chiếu của mình, nhưng gương mặt đó không phải của ảnh. Đó là một khuôn mặt đầy sẹo, đôi mắt trắng dã và miệng cong lên thành một nụ cười ám ảnh. Hình ảnh ấy mở miệng nói, giọng vang như vọng từ lòng giếng. Ngươi đã nhìn thấy quá nhiều và bây giờ ngươi cũng sẽ trở thành một phần của cõi này. Ngay khi câu nói dứt, từ trong giếng bỗng nhiên vươn lên những sợi dây leo đen ngòm, quấn lấy Đức. Chúng siết chặt, khiến anh không thể thở. Anh vùng vẫy nhưng càng cố gắng, các dây leo càng siết chặt hơn. Trong cơn hoảng loạn, Đức nghe thấy một tiếng hát ru vang vẳng, đầy ai oán. Âm thanh ấy càng lúc càng gần, và từ trong bóng tối, một người phụ nữ mặc áo trắng, tóc xõa dài, bế theo một đứa bé không mặt, tiến lại gần. Người phụ nữ nhìn Đức không nói gì, chỉ đưa tay chỉ về phía ngực anh. Một luồng sáng đỏ phát ra từ cơ thể Đức, như bị rút khỏi anh từng chút một. Anh cảm nhận được linh hồn mình dần rời bỏ cơ thể, trở thành một phần của bóng tối quanh đây. Bỗng dưng tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này, nó không đến từ xa, mà ngay bên trong cơ thể anh. Từng nhịp vang lên như tiếng trống, báo hiệu sự sống sắp cạn kiệt. Người phụ nữ mỉm cười nhạt rồi nói, giọng như vọng từ hai thế giới.
Ngươi không thể trốn vì chính ngươi đã mở cánh cửa này. Dần dần, Đức thấy mọi thứ xung quanh biến thành một vòng xoáy lớn. Anh bị hút vào đó, không còn phân biệt được đâu là thật, đâu là ảo. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục và lần này chúng như tiếng đếm ngược, dẫn anh về nơi tận cùng của sự tuyệt vọng. Đức bị hút vào vòng xoáy đen ngòm, cảm giác mọi thứ xoay tròn không ngừng. Khi anh rơi xuống đáy, không gian đột ngột yên tĩnh một cách kỳ lạ, nhưng sự tĩnh lặng ấy khiến anh càng bất an hơn. Trước mặt Đức, một cánh cửa gỗ cổ xưa xuất hiện, to lớn, mục nát, và trên đó khắc những ký tự kỳ quái mà anh không thể hiểu. Tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này chậm rãi, nặng nề như nhịp tim hấp hối của một sinh vật khổng lồ. Đức muốn quay đầu bỏ chạy, nhưng đôi chân anh không cử động được, như thể một sức mạnh vô hình buộc anh phải đối mặt với cánh cửa. Bỗng nhiên, cửa từ từ mở ra, không có ai đẩy, và từ bên trong, một luồng khí lạnh lẽo như băng tràn ra, mang theo mùi mục sữa và máu tanh nồng. Bên trong là một căn phòng rộng lớn, tối tăm, chỉ có một chiếc bàn đặt ở giữa. Trên bàn là một chiếc gương lớn, phủ đầy bụi. Đức bước vào như bị thôi miên, ánh mắt bị chiếc gương hút chặt. Khi phủi lớp bụi đi, anh kinh hãi khi thấy trong gương không phải là mình, mà là những hình ảnh của những người đã chết. Mỗi khuôn mặt hiện lên đều trống rỗng, ánh mắt trắng dã, miệng mấp máy như đang thì thầm. Nhưng Đức không nghe thấy gì, cho đến khi một khuôn mặt xuất hiện ngay trước anh trong gương. Đó là khuôn mặt của người phụ nữ áo trắng mà anh đã gặp trước đó. Cô ta mỉm cười, nụ cười méo mó đến rợn người và đưa tay ra khỏi gương. Bàn tay ấy chạm vào Đức, lạnh như băng, kéo anh lại gần hơn. Ngươi đã mở cửa, ngươi phải trả giá, cô ta nói, giọng như vọng lên từ hàng trăm linh hồn. Ngay sau đó, những tiếng bước chân bắt đầu vang lên khắp căn phòng. Đức quay lại và thấy các bóng ma anh từng gặp đang đứng chen chúc trong căn phòng, mắt nhìn chằm chằm vào anh. Họ bắt đầu lẩm bẩm những từ ngữ kỳ lạ, đồng thanh như một bài tụng chú, và căn phòng rung chuyển dữ dội. Chiếc gương vỡ tan, nhưng từ những mảnh vỡ, các bóng hình kỳ dị bò ra như những sinh vật ghê rợn đến từ một thế giới khác. Những tiếng gõ cửa vang lên dồn dập, mỗi lúc một gần hơn, như thể chúng đang đến từ bên trong cơ thể Đức. Anh ôm đầu, hét lên trong đau đớn, nhưng không gì có thể cứu anh khỏi vòng xoáy tâm linh mà anh đã lạc vào. Lần cuối cùng anh nhìn thấy là đôi mắt đỏ rực của người phụ nữ và câu nói lạnh lẽo của cô. Cánh cửa đã đóng lại. Bây giờ, ngươi là một trong chúng ta. Sau khi bị bao vây bởi những bóng ma và câu nói lạnh lẽo của người phụ nữ, Đức chìm vào bóng tối, không còn nhận biết được thời gian hay không gian. Nhưng rồi, một tiếng động vang lên. Không tiếng gõ cửa như trước, mà là âm thanh của một chiếc chuông gió, phát ra âm điệu u uất và ma mị. Tiếng chuông như đánh thức anh khỏi trạng thái mê man. Khi Đức mở mắt, anh thấy mình đang nằm trên một con đường quen thuộc, chính là con đường dẫn về nhà anh gần cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận. Nhưng mọi thứ không như trước. Không khí đặc quánh như sương mù và ánh sáng từ các cột đèn đường chập chờn tạo ra những hình bóng méo mó trên mặt đường. Đức loạng choạng đứng dậy, cảm giác nặng nề trong lồng ngực. Anh bước đi trong sự hoang mang, nhưng mỗi bước chân đều mang lại cảm giác bị theo dõi. Tiếng chuông gió vẫn vang vọng, nhưng Đức không tìm thấy nguồn gốc của nó. Trên đường, anh thấy những bóng người lướt qua, nhưng khi quay đầu nhìn kỹ, họ biến mất. Một lúc sau, tiếng gõ cửa lại vang lên, nhưng lần này nó vang lên từ phía sau anh. Khi quay lại, Đức thấy một cánh cửa gỗ nhỏ nằm ngay giữa lòng đường, không có tường hay khung nhà nào gắn liền với nó. Cánh cửa đó phát ra ánh sáng đỏ rực, từng nhịp đập như trái tim đang sống. Tiếng gõ tiếp tục vang lên và Đức nhận ra nó đồng điệu với nhịp tim mình. Một lần nữa, anh cảm thấy bị thu hút, không cưỡng lại được. Khi đặt tay lên cánh cửa, anh nghe thấy những giọng nói rì rầm bên trong, những lời thì thầm khó hiểu nhưng đầy mê hoặc. Hãy vào đi, một giọng trẻ con vang lên, trong trẻo nhưng đầy ám ảnh. Ngươi thuộc về đây. Cánh cửa mở ra và Đức bị hút vào bên trong. Anh thấy mình đứng giữa một không gian khác, không còn là con đường nữa mà là một ngôi đền cổ đổ nát. Bên trong, những bức tượng thần bị nứt toác, đôi mắt của chúng dường như đang dõi theo anh. Phía trước ngôi đền, một bệ thờ hiện lên, trên đó đặt một chiếc hộp gỗ nhỏ, cũ kỹ. Chiếc hộp mở ra một cách kỳ lạ, và từ bên trong, một chiếc đồng hồ quả lắc cũ kỹ phát ra tiếng tích tắc. Nhưng kim đồng hồ không chạy theo hướng bình thường mà quay ngược lại. Mỗi vòng quay khiến không gian quanh anh thay đổi.
Đức bắt đầu thấy những hình ảnh chớp nhoáng. Người phụ nữ áo trắng, bóng ma không mặt, những vết nứt trên mặt đất. Tất cả hòa quyện lại thành một vòng lặp bất tận. Tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này như đến từ mọi hướng, bao trùm cả không gian. Một giọng nói vang vọng: "Ngươi đã vượt qua ranh giới, và giờ đây ngươi không thể thoát." Đức nhận ra rằng cánh cửa ấy không dẫn anh về nhà mà đưa anh sâu hơn vào cõi âm, nơi mà sự sống chỉ còn là một ký ức mờ nhạt, và mọi thứ quanh anh giờ đây đều là hiện thân của nỗi kinh hoàng. Không gian trong ngôi đền cổ bỗng biến đổi. Bệ thờ cùng chiếc hộp gỗ biến mất. Thay vào đó, Đức thấy mình đứng giữa một khu rừng âm u, ánh trăng lờ mờ xuyên qua những tán cây đen kịt, tiếng gió thổi qua, nhưng thay vì mang lại sự mát mẻ, nó lạnh buốt đến mức khiến anh rùng mình. Lẫn trong tiếng gió, Đức nghe thấy tiếng cười khuếch của trẻ con vọng lại từ mọi hướng. Anh cố bước đi nhưng nhận ra mỗi bước chân đều phát ra âm thanh kỳ lạ, như tiếng đất khô vỡ vụn, dù mặt đất dưới chân là bùn lầy. Đức cúi xuống nhìn, giật mình thấy những khuôn người lờ mờ hiện lên từ bùn đất, mắt họ mở trừng trừng, miệng khẽ nhếch như đang gào thét trong câm lặng. Anh lùi lại, nhưng mỗi lần di chuyển, những khuôn mặt ấy lại xuất hiện nhiều hơn, bám lấy chân anh như muốn kéo anh xuống. Một luồng sáng đỏ lóe lên từ xa. Đức nhìn theo, thấy một bóng dáng quen thuộc, người phụ nữ áo trắng. Cô ta đứng đó, không di chuyển, ánh mắt đỏ rực nhìn chằm chằm vào anh. Lần này, cô ta không đi một mình. Hai bên bà ta là hai đứa trẻ không mặt, cơ thể nhỏ nhắn nhưng đầu nghiêng vẹo như búp bê gãy, từng bước đi không phát ra tiếng động. Chúng cầm trong tay những chiếc đèn lồng, ánh sáng lập lòe tạo nên những hình bóng quái dị. "Ngươi không thể rời khỏi đây," giọng nói của người phụ nữ vang lên, sắc lạnh. "Ngươi đã bước qua cánh cửa cuối cùng, cái giá là sự tồn tại của ngươi." Cùng lúc, những đứa trẻ nâng cao chiếc đèn lồng, ánh sáng từ đó lan tỏa, khiến không gian xung quanh méo mó. Đức thấy hình ảnh chính mình trong ánh sáng ấy, nhưng gương mặt anh đầy máu, đôi mắt không còn mà chỉ là hai hốc sâu hắm. Từ trong bóng tối, tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này không còn nhịp nhàng mà gấp gáp như thúc giục. Đức hoảng loạn, cố chạy đi, nhưng anh phát hiện mình bị bao vây bởi những cái bóng. Chúng tiến lại gần, mỗi bóng mang một khuôn mặt khác nhau, méo mó, đầy sự oán hận. Một bóng ma cúi sát mặt anh thì thầm: "Ngươi chính là cánh cửa, và chúng ta là những kẻ đã chờ đợi ngươi từ rất lâu." Trước khi Đức kịp hiểu, những bóng ma đồng loạt chạm vào anh. Cơ thể anh trở nên tê liệt và một cảm giác lạnh lẽo chạy dọc sống lưng. Tiếng gõ cửa giờ đây vang lên từ chính lồng ngực anh, như một lời khẳng định rằng Đức đã trở thành một phần của thế giới này, không lối thoát. Sau khi bị bao phủ bởi những bóng ma, Đức cảm thấy cơ thể mình như bị xé toạc thành hàng ngàn mảnh nhỏ. Trong khoảnh khắc, anh không còn cảm nhận được tay chân, không biết mình còn sống hay đã chết. Một luồng sáng trắng chói lòa quét qua, và khi mở mắt, anh thấy mình đứng trước chính ngôi nhà quen thuộc, nhưng nó không còn là ngôi nhà anh từng biết. Ngôi nhà giờ đây trông hoang tàn, cửa sổ bịt kín bằng những tấm ván mục nát, và cửa chính khép hờ, kẽo kẹt mỗi khi gió thổi qua. Xung quanh, không gian mờ mịt với sương mù đặc quánh. Đức nghe thấy tiếng gõ cửa vọng ra từ bên trong ngôi nhà, nhịp điệu chậm rãi, nặng nề. Anh tiến lại gần, đẩy nhẹ cánh cửa. Bên trong là một hành lang dài bất tận, hai bên treo đầy những khung tranh cũ kỹ. Các bức tranh không có hình ảnh, mà chỉ là những mảng tối đen, nhưng khi Đức đi ngang qua, chúng bắt đầu hiện lên những khuôn mặt. Những khuôn mặt ấy là của những người quen thuộc. Ông lão bán hàng ở đầu ngõ, cô gái hàng xóm từng chào anh mỗi sáng, và cả những đồng nghiệp anh đã làm việc cùng. Nhưng tất cả đều nhìn anh với ánh mắt trống rỗng, miệng mấp máy, những lời anh không thể nghe rõ. Cuối hành lang, Đức nhìn thấy một chiếc đồng hồ quả lắc lớn. Mỗi lần quả lắc di chuyển, âm thanh cộc cộc vang lên giống như tiếng gõ cửa. Nhưng điều kỳ lạ là đồng hồ không hề có kim. Thay vào đó, mặt đồng hồ hiển thị hình ảnh một cánh cửa đang từ từ mở ra. Đột nhiên, từ các bức tranh, những bóng đen thoát ra, bò lồm ngồm trên tường như những con nhện khổng lồ. Chúng di chuyển nhanh chóng, dồn Đức về phía chiếc đồng hồ. Bóng tối trong căn nhà càng lúc càng dày đặc, và từ đó, những tiếng cười rùng rợn vang lên. Chiếc đồng hồ quả lắc đột ngột dừng lại. Một giọng nói quen thuộc vang lên từ trong không gian: "Ngươi chính là chìa khóa, hãy mở cửa để tất cả được giải thoát." Cánh cửa trong hình ảnh trên mặt đồng hồ bỗng bật tung.
một cơn gió mạnh thổi ra, mang theo những tiếng khóc than, tiếng thét và cả những tiếng cười ma quái. Đức cảm thấy mình bị cuốn vào luồng gió, không thể chống cự. Trong giây phút ấy, anh nghe thấy tiếng gõ cửa lần cuối, nhưng lần này nó đến từ bên trong đầu anh, vang dội như muốn phá nát ý thức của anh. Ánh sáng tắt ngấm, để lại Đức trong một khoảng không tối đen, nơi chỉ còn lại những tiếng cười vọng mãi không dứt. Khi Đức tỉnh lại, anh thấy mình đang ngồi trong một căn phòng nhỏ, trần nhà thấp, 4 bức tường phủ kín bằng những tấm vải trắng như màn tang lễ. Trên bàn trước mặt, một chiếc đèn dầu cháy yếu ớt, ánh sáng lung linh hắt lên những hình bóng kỳ lạ trên tường. Không khí trong phòng ngột ngạt, lạnh lẽo, mùi hương nhang trầm thoang thoảng nhưng nồng đến mức khó chịu. Đức cố gắng đứng lên, nhưng cơ thể anh nặng trĩu, như bị những sợi dây vô hình trói chặt. Tiếng gõ cửa quen thuộc lại vang lên, lần này đến từ phía trên. Anh ngẩng đầu nhìn lên trần nhà và kinh hoàng khi thấy một bóng người đứng úp mặt vào góc phòng, đôi tay dài ngoằng chạm xuống sàn. Đó là người phụ nữ áo trắng. Cô ta cử động chậm rãi, từng tiếng cộc cộc vang lên từ bước chân của cô trên trần nhà. Bỗng nhiên, cô ta quay phắt đầu lại, nhưng thân thể vẫn bất động. Ánh mắt đỏ rực của cô ta nhìn thẳng vào Đức, và đôi môi tái nhợt nở một nụ cười ghê rợn. Ngươi nghĩ mình đã thoát ư? Cô ta thì thầm, giọng nói như vọng từ xa xăm. Ngay sau đó, từ các bức tường phủ vải trắng, những bàn tay đen đúa thò ra, cố nắm lấy Đức. Anh vùng vẫy, lùi lại, nhưng căn phòng dường như thu nhỏ lại từng giây. Đức đột ngột cảm thấy mặt đất dưới chân mình rung chuyển, rồi căn phòng biến thành một không gian trống rỗng, tối đen. Xung quanh anh những tiếng thét chói tai, tiếng khóc và tiếng cười điên dại hòa vào nhau. Phía trước, một cánh cửa gỗ lớn lại hiện lên, lần này với những dấu tay máu in đầy trên bề mặt. Cánh cửa tự mở ra để lộ một bóng đen khổng lồ, hình dáng giống con người nhưng không có khuôn mặt. Sinh vật ấy giơ tay chỉ về phía Đức và những giọng nói đồng thanh vang lên. Ngươi là một phần của chúng ta. Cánh cửa này sẽ mãi mãi không đóng lại. Đức hét lên, cố chạy ngược lại, nhưng đôi chân anh như bị chôn chặt. Từ trong bóng tối, những cánh tay lạnh lẽo kéo lấy anh, nhấn chìm anh vào khoảng không vô tận. Trước khi mất ý thức, anh nghe tiếng gõ cửa cuối cùng, chậm rãi nhưng đầy uy lực, như lời khẳng định rằng anh đã thuộc về cõi âm mãi mãi. Tiếng gõ cửa không còn vang lên đều đặn nữa, mà trở thành những âm thanh hỗn loạn, đôi khi nhanh, đôi khi chậm, vang vọng trong đầu Đức. Anh tỉnh dậy trong một không gian hoàn toàn xa lạ, nơi không có ánh sáng hay bóng tối rõ ràng. Mọi thứ xung quanh anh như một màn sương xám mờ, không điểm đầu cũng chẳng điểm cuối. Bỗng dưng, từ trong màn sương, những hình bóng bắt đầu xuất hiện. Đó không phải là người, mà là những thực thể kỳ dị với đôi mắt phát sáng và những khuôn mặt méo mó. Chúng lượn lờ quanh Đức, nhưng không tiến gần, chỉ nhìn anh như thể chờ đợi một điều gì đó. Trên không trung, một tiếng thì thầm rì rầm vang lên như hàng trăm giọng nói hòa quyện. Đức không thể hiểu rõ, nhưng những từ ngữ rời rạc như cánh cửa, trả giá và không lối thoát liên tục xuất hiện. Cảm giác ngột ngạt bao trùm và anh nhận ra mình không thể cử động hay hét lên, như thể cơ thể đã bị đóng băng. Từ xa, một ánh sáng đỏ rực bắt đầu lóe lên và trong ánh sáng ấy, Đức nhận ra đó là chiếc đồng hồ quả lắc mà anh đã thấy trước đó. Nhưng lần này, thay vì đứng yên, quả lắc đung đưa rất nhanh, mỗi nhịp đung đưa lại khiến không gian xung quanh thay đổi. Một lúc, anh thấy mình đứng trên con đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, vắng vẻ đến đáng sợ. Lúc khác, anh thấy chính ngôi nhà của mình, nhưng nó đầy những vết nứt và âm thanh gió hú như tiếng người khóc. Đột nhiên, một cánh cửa gỗ khổng lồ xuất hiện trước mặt anh, cao vút như chạm đến bầu trời xám xịt. Trên cánh cửa, những ký tự cổ xưa không ngừng di chuyển, phát sáng lập lòe. Tiếng gõ cửa quen thuộc lại vang lên, lần này như đến từ bên trong chính tâm hồn anh. Khi Đức chạm vào cánh cửa, một lực mạnh mẽ kéo anh vào bên trong. Bên trong không phải là bóng tối, mà là một khung cảnh kỳ lạ. Những con đường xoắn ốc bất tận, các sinh vật không rõ hình dạng, bò trườn trên tường và trần, tiếng cười man dại vọng khắp nơi. Đức nhận ra anh đã bước qua ranh giới cuối cùng giữa hai thế giới. Giữa mê cung của những con đường, một giọng nói trầm thấp vang lên. Ngươi đã mở cánh cửa. Nhiệm vụ của ngươi giờ là giữ nó mở mãi mãi. Trước mắt Đức, một chiếc bàn với cây bút lông máu hiện lên. Một giọng nói thúc giục. Ký đi và ngươi sẽ tìm thấy sự bình yên. Hoặc từ chối và ngươi sẽ chìm trong sự tra tấn bất tận.
Đức không biết phải lựa chọn thế nào, nhưng cơn lạnh thấu xương và tiếng gõ cửa không ngừng khiến anh hiểu rằng mọi sự đã nằm ngoài tầm kiểm soát. Anh cầm cây bút, run rẩy, không nhận ra rằng mình đang làm dấu một giao ước không thể quay đầu. Khi Đức ký vào giao ước, dòng chữ đỏ thẫm trên giấy tan biến như bị hút vào cây bút lông. Căn phòng xoắn ốc biến mất, thay vào đó, Đức lại thấy mình đứng trước ngôi nhà quen thuộc trên đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận. Nhưng mọi thứ không hề như cũ. Bầu trời bên ngoài đen kịt, không trăng, không sao, chỉ có một luồng sáng mờ nhạt từ các cột đèn đường, nhưng không soi rõ được gì. Anh bước vào nhà, nơi mọi thứ trông quen thuộc nhưng lại khác lạ. Bàn ghế phủ đầy bụi, những tấm rèm cửa rung lắc nhẹ nhàng dù không có gió. Tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này phát ra từ phòng ngủ của anh. Đức tiến đến, cảm giác như bàn chân nặng 1000 cân. Cánh cửa phòng ngủ mở ra chậm rãi, để lộ một căn phòng tối om. Ánh sáng từ hành lang le lói rọi vào, chiếu lên một hình bóng nhỏ bé ngồi co ro trên giường. Đó là một đứa trẻ. Nó quay lưng về phía anh, tóc tai rối bù, cơ thể gầy guộc. Con là ai? Đức run rẩy hỏi, giọng nghẹn lại. Đứa trẻ không đáp. Thay vào đó, nó chậm rãi quay đầu lại, nhưng đầu nó xoay quá mức bình thường, gần như lật ngược. Khuôn mặt của đứa trẻ không có ngũ quan, chỉ là một khoảng trống trắng toát, nhưng nó lại phát ra một giọng nói trầm thấp và khàn đặc. Ngươi đã ký, giờ ngươi thuộc về ta. Đức lùi lại, nhưng cửa phòng đóng sầm lại phía sau, giam anh trong bóng tối cùng với đứa trẻ. Căn phòng bỗng trở nên lạnh lẽo, và từ 4 góc tối, những bàn tay đen đúa lại thò ra như muốn kéo anh đi. Trong lúc hoảng loạn, Đức hét lớn, nhưng tiếng hét của anh bị tiếng gõ cửa dồn dập lấn át. Tiếng gõ giờ đây không chỉ đến từ cửa, mà từ sàn nhà, tường và cả trần. Từng nhịp gõ vang vọng, chấn động cả không gian, khiến anh cảm thấy như tim mình cũng đập theo nhịp đó. Đứa trẻ tiến lại gần, khuôn mặt trống trơn của nó đột nhiên hiện lên những hình ảnh. Đức thấy chính mình trong đó, những khoảnh khắc cuộc đời, những lỗi lầm mà anh tưởng chừng đã quên. Hình ảnh những người anh đã làm tổn thương xuất hiện, gương mặt họ đầy máu và oán hận. Ngươi sẽ phải trả giá, từng chút một. Giọng nói của đứa trẻ vang lên, hòa cùng tiếng gõ cửa không ngừng. Khi những bàn tay đen bắt đầu kéo Đức xuống, anh nhận ra mình không còn sức chống cự. Trong giây phút cuối, ánh sáng đỏ rực từ chiếc đồng hồ quả lắc lại hiện lên trong tâm trí, và anh nghe thấy giọng nói quen thuộc từ người phụ nữ áo trắng. Ngươi đã mở cửa, và giờ ngươi là cánh cửa. Không ai có thể đóng nó lại nữa. Đức giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lạnh túa ra, hơi thở dồn dập. Anh nhận ra mình đang nằm trên chiếc giường trong phòng khách. Căn phòng yên tĩnh đến lạ thường, không còn tiếng gõ cửa, không có bóng dáng của những thực thể ma quái. Anh thầm nghĩ mọi chuyện vừa qua chỉ là một cơn ác mộng. Tuy nhiên khi bước xuống giường, anh phát hiện sàn nhà đầy những dấu chân lấm bùn dẫn thẳng ra cửa chính. Đức run rẩy bước tới, nhận ra cánh cửa hé mở, dù trước khi ngủ anh chắc chắn mình đã khóa chặt. Ngoài sân, không khí lạnh lẽo bao trùm và một lớp sương mờ dày đặc phủ kín con đường. Đức khép cửa lại, cố lấy lại bình tĩnh, nhưng khi anh quay lưng, một âm thanh nhẹ vang lên, tích tắc, tích tắc. Tiếng đồng hồ quả lắc. Đức quay đầu nhìn quanh, không hề thấy chiếc đồng hồ nào trong nhà. Nhưng âm thanh đó vẫn vang lên đều đặn, gần như ở ngay sau lưng. Khi anh nhìn vào tấm gương trong phòng khách, anh đông cứng. Trong gương không phải hình ảnh của chính mình, mà là bóng dáng của người phụ nữ áo trắng. Cô ta đứng phía sau anh, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm, nụ cười ma quái dần hiện lên. Trước khi Đức kịp phản ứng, bàn tay lạnh ngắt của cô ta thò ra từ gương, tóm lấy vai anh. Còn nhớ ta không? Giọng nói vọng lên, trầm và sắc, khiến tim anh như ngừng đập. Đức vùng ra, lùi lại và làm vỡ chiếc gương. Những mảnh vỡ rơi xuống sàn, nhưng mỗi mảnh kính vỡ lại phản chiếu một hình ảnh khác nhau. Ở một mảnh, anh thấy chính mình ngồi trong căn phòng tối om. Ở một mảnh khác, bóng dáng những sinh vật không mặt lượn lờ quanh anh. Và trong mảnh kính lớn nhất, Đức thấy cánh cửa gỗ khổng lồ, trên đó ghi rõ dòng chữ, cánh cửa vẫn mở. Tiếng gõ cửa lại bắt đầu, lần này đến từ mọi hướng, mạnh hơn, nhanh hơn, như thể hàng trăm thực thể đang tìm cách xâm nhập. Bỗng dưng, một giọng nói khác cất lên, yếu ớt nhưng quen thuộc. Hãy đốt chiếc đồng hồ, đó là lối thoát duy nhất. Đức giật mình nhận ra chiếc đồng hồ quả lắc đang hiện lên mờ ảo trên tường, dù nó chưa từng xuất hiện trong nhà anh. Tiếng gõ cửa bên ngoài trở nên điên loạn, cánh cửa chính rung lên như sắp bật tung. Anh lao về phía chiếc đồng hồ,
Nhưng khi vươn tay ra, một bóng đen khổng lồ từ cánh cửa gỗ trong mảnh kính vỡ bất ngờ tràn ra, cuốn lấy anh, kéo anh chìm vào bóng tối một lần nữa. Tiếng gõ cửa vang lên lần cuối, rồi im bặt. Căn nhà trở lại yên tĩnh, nhưng bên ngoài luồng sương mù dày đặc dần lan rộng, nhấn chìm mọi thứ trên con đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận. Đức không còn biết mình đang ở đâu. Một cảm giác nặng nề bao trùm cơ thể khi anh mở mắt ra. Xung quanh là một không gian đen kịt, không có âm thanh, không có ánh sáng. Nhưng rồi từ xa, một tia sáng mờ nhạt xuất hiện, và anh thấy mình đang đứng giữa một hành lang dài bất tận. Hành lang được lát đá lạnh lẽo, hai bên là những cánh cửa gỗ cũ kỹ. Trên mỗi cánh cửa đều khắc những ký tự kỳ lạ mà Đức không hiểu được, nhưng chúng dường như đang chuyển động, tạo thành những hình thù ma quái. Một tiếng gõ cửa bất ngờ vang lên từ cánh cửa gần anh nhất. Dù biết rõ sự nguy hiểm, Đức không thể cưỡng lại sự tò mò. Anh từ từ tiến lại gần và đưa tay chạm vào tay nắm. Nhưng trước khi anh kịp xoay, cánh cửa tự bật mở, để lộ một căn phòng tràn ngập ánh sáng đỏ rực. Bên trong là hình ảnh chính ngôi nhà của anh, nhưng mọi thứ bị bóp méo. Bức tường phủ đầy vết máu, đồng hồ quả lắc đung đưa điên cuồng. Và trên bàn ăn, những chiếc ghế trống trơn lại phát ra tiếng thì thầm ma quái. Từ trong căn phòng, một tiếng cười lạnh lẽo vang lên. Đức rùng mình khi nhận ra người phụ nữ áo trắng đang ngồi trên chiếc ghế chính giữa. Cô ta quay đầu nhìn anh, khuôn mặt giờ đây méo mó, đôi mắt đen thẳm như hố sâu không đáy. Ngươi tưởng có thể thoát sao? Cô ta thì thầm, giọng nói vang vọng khắp hành lang. Cánh cửa đã mở, ngươi là một phần của nó. Căn phòng bắt đầu biến dạng, kéo Đức vào bên trong. Anh cố gắng vùng vẫy, nhưng sàn nhà như một dòng cát lún, hút lấy từng bước chân anh. Trong khoảnh khắc cuối cùng, anh chộp lấy một vật gì đó trên sàn. Đó là chiếc bút lông đã sử dụng để ký vào giao ước. Ngay khi Đức cầm lấy chiếc bút, mọi thứ xung quanh bỗng dừng lại. Một luồng sáng chói lóa bao trùm căn phòng và anh nghe thấy tiếng thì thầm yếu ớt từ một giọng nói khác. Hãy tìm cánh cửa cuối cùng, chỉ có một lối thoát. Đức tỉnh dậy lần nữa. Lần này anh thấy mình đang đứng giữa một ngã ba đường trên cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận. Xe cộ vẫn lao vút qua nhưng không một ai chú ý đến anh. Trong tay anh, chiếc bút lông đỏ thẫm vẫn còn đó, ánh lên một cách kỳ lạ. Phía trước, một cánh cửa gỗ khổng lồ đang dần hiện ra giữa làn sương mờ và tiếng gõ cửa lại vang lên, lần này đều đặn hơn, như thúc giục. Đức hiểu rằng lựa chọn của anh vẫn chưa kết thúc và phía sau cánh cửa ấy có lẽ là câu trả lời cuối cùng, hoặc sự diệt vong mãi mãi. Đức đứng trước cánh cửa gỗ khổng lồ, lần này không còn sợ hãi mà là một cảm giác mơ hồ, như thể mình đã lạc vào một vòng lặp không thể thoát ra. Cánh cửa ấy, dù có vẻ rắn chắc, lại phát ra một ánh sáng yếu ớt, khẽ lấp lánh như một ngọn đèn cháy suốt ngàn năm. Tiếng gõ cửa giờ không còn là tiếng gõ thông thường nữa, mà là những tiếng vang như tiếng gầm gừ, tiếng rít của những sinh vật đó đang chờ đợi bên trong. Đức lấy hết sức mở cửa, nhưng ngay khi vừa chạm vào tay nắm, một cơn gió lạnh lẽo ập đến, quật ngã anh xuống đất. Anh bám vào cánh cửa nhưng không thể đứng vững, như thể có một lực vô hình kéo anh vào bên trong. Khi anh chống tay dậy, phát hiện ra những dấu vết kỳ lạ xuất hiện trên sàn nhà. Những dấu chân bằng máu, không phải của anh, mà là của một ai đó, hay một thứ gì đó. Bất ngờ, một giọng nói vang lên từ trong không gian mờ tối lạnh lẽo. Ngươi đã đến đây, và giờ ngươi là một phần của chúng ta. Giọng nói không có hình hài, nhưng lại lướt qua từng ngóc ngách của tâm trí anh. Anh không thể phản kháng, chỉ còn cách tiến vào. Cánh cửa mở ra để lộ một không gian kỳ lạ, nơi không có thời gian, không có không gian. Mọi thứ quanh anh biến dạng như trong một cơn ác mộng không hồi kết. Trên bức tường, hàng trăm chiếc đồng hồ quả lắc đung đưa, mỗi chiếc phát ra những âm thanh kỳ quái, như những nhịp đập trái tim đang dần rời xa thực tại. Rồi, từ một góc phòng, một bóng hình mờ ảo bước ra. Đó là hình ảnh của chính Đức, nhưng khuôn mặt của anh ta không còn là mình nữa. Nó méo mó, đầy những vết nứt, như thể là một cái xác chưa phân hủy hết. Đức rùng mình khi nhận ra đó chính là hình ảnh của bản thân trong tương lai, một linh hồn không thể siêu thoát. Ngươi đã ký giao ước, bóng hình nói. Giờ ngươi sẽ thay thế ta, trở thành cánh cửa để chúng ta qua lại mãi mãi. Cảm giác lạnh lẽo lại bao trùm cơ thể, và Đức hiểu rằng những tiếng gõ cửa không chỉ đến từ thế giới bên kia, mà chính bản thân anh giờ đã là một phần của cánh cửa ấy, không bao giờ có thể khép lại. Trong bóng tối vô tận, tiếng gõ cửa lại vang lên,
lần này không còn là lời mời gọi, mà là một lệnh trừng phạt. Đức đứng bất động, cảm giác như mọi thứ quanh mình bắt đầu tan rã. Cánh cửa gỗ, không gian tối tăm, những bóng hình kỳ lạ, tất cả dường như đã trở thành một phần của anh. Nhưng trong giây phút đó, một hiện tượng kỳ quái khác bỗng xuất hiện. Một ánh sáng xanh mờ ảo lấp ló qua khe cửa, kéo dài thành những đường vệt ánh sáng kỳ lạ, như thể một lối đi từ cõi âm đã mở ra ngay trước mắt anh. Đức không thể cưỡng lại sự thôi thúc tiến về phía ánh sáng. Khi anh đặt chân vào khu vực ánh sáng đó, không gian xung quanh thay đổi hoàn toàn. Hành lang tối tăm biến mất, thay vào đó là một khu rừng âm u với những cây cối cổ thụ. Mỗi cây đều có đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm vào anh. Những lá cây khẽ lay động dù không có gió, và tiếng gió thổi trong rừng vang lên như những lời thì thầm đầy ma mị. Đột nhiên, một bóng người xuất hiện từ phía xa. Đó là một người đàn ông, mặc bộ đồ cổ xưa với khuôn mặt mờ ảo. Anh ta không di chuyển, chỉ đứng yên lặng, đôi mắt đen như hố sâu không đáy nhìn Đức chăm chú. Ngươi đã đến đúng lúc, giọng nói của người đàn ông cất lên, nhưng không phát ra từ miệng, mà vang vọng trong đầu Đức như một lời nhắn gửi trực tiếp từ cõi vô hình. Đức không thể nói gì, chỉ có thể cảm nhận được sự hiện diện mạnh mẽ của người đàn ông đó. Ngươi đã mở cánh cửa này, và giờ ngươi sẽ phải hiểu, tất cả đều có cái giá của nó. Người đàn ông tiếp tục. Giọng nói trở nên rõ ràng hơn, nhưng lại mang theo một sự lạnh lẽo không thể tả. Ngay khi Đức định mở miệng phản ứng, một cơn gió lạnh thổi qua và những cây trong khu rừng bắt đầu rũ xuống, những chiếc lá vàng rơi đầy, tạo thành hình ảnh của một cánh cửa khổng lồ, được vẽ bằng máu. Những vệt máu như từ dưới đất bốc lên, vẽ thành những ký tự cổ xưa và vặn vẹo trên không trung. Một tiếng gõ cửa vang lên, lần này không đến từ bất kỳ cánh cửa nào mà từ trong lòng đất. Đúng lúc đó, Đức nhìn thấy bóng hình của mình trong một tấm gương lớn ngay dưới chân. Hình ảnh anh trong gương đang mỉm cười, nhưng nụ cười ấy lại không phải của anh, mà là của một sinh vật khác. Giọng nói kia lại vang lên, ngươi là chìa khóa, và chiếc cửa đã mở rộng. Trong khoảnh khắc, Đức hiểu rằng không chỉ anh, mà tất cả những ai đến gần cánh cửa này đều sẽ bị cuốn vào cuộc trò chơi vĩnh viễn của thế giới bên kia. Cánh cửa không còn là lựa chọn, mà là một sự an bài đã định trước. Đức không thể dừng lại. Anh cảm thấy cơ thể mình bị một sức mạnh vô hình kéo đi, như thể anh đang bước đi trong một cơn mộng du. Dù đã biết trước những hiểm nguy, nhưng anh không thể cưỡng lại sự thôi thúc lạ lùng trong lòng. Ánh sáng xanh mờ ảo vẫn vây quanh anh, tạo thành những vệt sáng dài như những con đường dẫn lối vào một thế giới không bao giờ có thể quay lại. Khi anh tiếp tục bước đi, bất chợt một cơn gió lạnh bỗng thổi qua, mạnh mẽ và dữ dội hơn bao giờ hết. Những chiếc lá từ cây cổ thụ bay vèo vèo và chúng không rơi xuống đất mà xoay tròn trong không khí, tạo thành một cơn lốc nhỏ xung quanh anh. Tiếng thì thầm từ những cây cối lại bắt đầu vang lên, lần này là những lời lẽ rùng rợn và đầy ẩn ý. Anh không thể hiểu hết, nhưng cảm giác lạnh buốt đến tận xương tủy khiến anh không dám quay đầu lại. Đột nhiên, từ một góc khuất, một bóng dáng xuất hiện. Là một người phụ nữ, nhưng cô ta không giống bất kỳ ai anh từng gặp. Bộ trang phục của cô ấy, một chiếc áo trắng dài, dính đầy vết máu, và làn tóc dài rũ xuống như những sợi dây. Mắt cô ta đen thẳm, không có điểm sáng. Cô bước lại gần, từng bước đi chậm rãi như đang cân nhắc điều gì đó. Cánh cửa đã mở, nhưng ngươi chưa hiểu được tất cả, cô ta nói, giọng lạnh lùng và đầy uy lực. Đây không phải là nơi ngươi có thể rời đi dễ dàng. Đức cảm thấy không gian xung quanh mình bắt đầu thay đổi. Những bóng hình mờ ảo từ trong khu rừng bắt đầu xuất hiện. Mỗi bóng dáng như một phần của ký ức xưa cũ, một phần của những linh hồn không siêu thoát. Những linh hồn này nhìn anh chằm chằm, ánh mắt họ trống rỗng, không có cảm xúc, chỉ có một niềm khao khát đen tối. Lúc này một tiếng gõ cửa lại vang lên. Không phải cánh cửa trước mặt Đức, mà từ phía sau anh, từ trong bóng tối. Tiếng gõ này không giống bất kỳ tiếng gõ nào anh đã nghe trước đây. Nó mang trong mình sự khẩn cấp, như thể có ai đó đang gọi anh trở về, gọi anh vào một thế giới không thể thoát ra. Đức quay lại và đập vào mắt anh là một cánh cửa nhỏ mà trước đó anh chưa từng thấy. Cánh cửa này không có tay nắm, không có bất kỳ dấu vết nào của sự sống. Và sau cánh cửa ấy là một không gian vĩnh viễn, nơi những tiếng gõ cửa bắt đầu biến thành tiếng thét đau đớn. Những linh hồn bắt đầu tiến về phía anh, kéo dài những bóng dáng kỳ lạ trong không khí.
Đức hiểu rằng giờ đây không chỉ anh mà tất cả những ai từng bước vào cánh cửa này sẽ mãi mãi là một phần của thế giới ấy. Đức đứng sững, không thể di chuyển. Những linh hồn xung quanh anh dường như đã hoàn toàn bao trùm không gian. Từng hình bóng ma quái vươn dài ra, chập chờn như những áng mây đen giăng kín bầu trời. Tiếng gõ cửa không còn đều đặn như trước, mà giờ đây lại vang lên liên tục. Mỗi tiếng gõ như một cú sét đập mạnh vào tâm trí anh, xé toạc không gian yên lặng. Đột ngột, một cơn gió lạnh thổi qua, cuốn theo từng làn sương trắng mỏng manh. Đức cảm thấy một sự hiện diện khác, không phải của những linh hồn mà anh từng thấy, mà là một thế lực khác, mạnh mẽ hơn, không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Những bóng dáng ấy như những thực thể bóng tối. Chúng không có hình dạng rõ ràng, nhưng cảm giác của chúng khiến không khí trở nên đặc quánh, nặng nề. Bất ngờ, Đức cảm nhận được một sự đau đớn tột cùng, như có hàng nghìn chiếc gai đâm vào cơ thể anh. Những linh hồn xung quanh bắt đầu cười rít lên. Giọng cười đó không giống của con người, mà như một thứ âm thanh của những sinh vật đến từ nơi nào đó ngoài thế giới này. Trong giây phút đó, anh nghe thấy một giọng nói trong đầu mình. Ngươi không thể thoát, ngươi đã trở thành một phần của cơn ác mộng này. Lại một tiếng gõ cửa vang lên. Lần này, âm thanh ấy rõ ràng hơn bao giờ hết. Nó đến từ bên trong cơ thể anh, từ trái tim anh, như một thông điệp không thể chối cãi. Đức cảm thấy cơ thể mình như bị chi phối, như bị tách rời khỏi chính mình. Những hình bóng đó, những linh hồn u ám, bắt đầu xoay quanh anh, tạo thành một vòng tròn khép kín. Họ tiến lại gần, và khi họ đến gần, những đôi mắt đen sâu hắm của họ không ngừng nhìn chằm chằm vào anh. Rồi một giọng nói vang lên từ sâu trong bóng tối. Ngươi đã tới đúng nơi và không có cách nào để quay lại. Cánh cửa phía trước anh lại hé mở, nhưng lần này không phải là ánh sáng xanh, mà là một sự im lặng chết chóc. Đức cảm thấy có một lực kéo mạnh mẽ, như thể có ai đó hay thứ gì đó đang ra sức lôi kéo anh vào bên trong. Những linh hồn bắt đầu hát lên một bài hát huyền bí, không lời, nhưng đầy đau đớn, như lời than vãn của những linh hồn không được siêu thoát. Đức hiểu rằng, một khi đã bước qua cánh cửa ấy, anh sẽ không bao giờ trở lại được, không chỉ về thể xác, mà cả tâm hồn. Cửa đã mở, và anh, giờ đây, đã trở thành một phần của nó. Khi Đức bước qua cánh cửa, không khí lạnh buốt lập tức vây quanh anh, như thể anh vừa bước vào một thế giới không còn thuộc về con người. Mỗi bước đi như một cuộc hành trình kéo dài vô tận, nơi không có ánh sáng, không có điểm tựa. Xung quanh anh là một không gian trống rỗng, không gian dường như không có bắt đầu hay kết thúc, chỉ có sự im lặng bao trùm, sự tĩnh mịch đến nghẹt thở. Đột ngột, những tiếng gõ cửa vang lên lần nữa, lần này không chỉ một, mà là những tiếng gõ đồng loạt, vang dội khắp không gian tĩnh lặng. Đức cảm thấy một sự chuyển động kỳ lạ, như thể cánh cửa mà anh vừa qua đã biến mất, và giờ đây xung quanh anh là những cánh cửa vô hình mở ra từ mọi phía. Tiếng gõ ấy bắt đầu hình thành, không còn là những âm thanh nhẹ nhàng, mà là những tiếng va đập mạnh mẽ, như thể có ai đó đang cố gắng phá vỡ giới hạn giữa hai thế giới. Đức quay đầu lại, nhưng chỉ thấy một màn sương mờ đục bao phủ, không thể nhận ra gì cả. Một luồng khí lạnh quét qua, và từ trong màn sương, một bóng hình xuất hiện. Đó là một người đàn ông mặc bộ đồ tang, với khuôn mặt bị che khuất trong bóng tối. Anh ta không di chuyển, nhưng Đức có thể cảm nhận được sự hiện diện của anh ta, như thể một cái bóng đè nặng lên mọi suy nghĩ của anh. Ngươi không thể thoát, giọng nói khàn đặc của người đàn ông vang lên, không phải qua miệng, mà là trong tâm trí của Đức. Ngươi đã ký giao ước, cánh cửa đã mở, và giờ ngươi là một phần của chúng ta. Lúc này, Đức cảm nhận được một sự hiện diện khác, không phải của người đàn ông đó, mà là những bóng hình mờ nhạt trôi lơ lửng trong không gian. Những linh hồn đang vươn tay về phía anh, đôi mắt họ trống rỗng, vô hồn, nhưng đôi tay lại có sức mạnh lạ kỳ. Mỗi bóng hình đều mang theo những ký ức đầy u uất, những lời cầu xin không lời. Bất chợt, một tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này, âm thanh không chỉ dừng lại ở bên ngoài mà còn đến từ trong cơ thể của Đức. Những tiếng gõ như thể đang đánh thức những ký ức đã bị chôn vùi lâu nay, một cảm giác đau đớn không thể tả. Những linh hồn bắt đầu quay quanh anh. Lần này họ không còn cười rít hay thì thầm nữa, mà bắt đầu hét lên những lời nguyền rủa, những lời gọi mời không thể khước từ. Như thể bị hút vào một lốc xoáy, Đức hiểu rằng anh đã bị cuốn vào một thế giới mà ngay cả linh hồn anh cũng không thể thoát ra. Cánh cửa giờ đây không còn là một lối đi,
mà là một cái bẫy vĩnh cửu. Đức cảm thấy không gian xung quanh dường như đang siết chặt lại, mọi thứ trở nên mơ hồ và lạ lẫm. Những tiếng gõ cửa vang lên liên tục. Giờ đây chúng không còn là những âm thanh bình thường, mà là một chuỗi âm thanh hỗn loạn. Những tiếng va chạm như đang cố gắng xé rách không gian này. Anh cảm thấy như có một sự hiện diện vô hình đè nặng lên tâm trí, một cảm giác kinh hoàng mà không thể lý giải được. Bất ngờ, từ trong màn sương dày đặc, những ánh sáng yếu ớt bắt đầu lóe lên như những ngọn đèn lửa bập bùng. Đức cố gắng bước về phía ánh sáng đó, nhưng mỗi bước đi lại khiến anh càng lún sâu vào bóng tối. Những tiếng gõ cửa càng lúc càng vang lên to hơn, như thể có ai đó đang cố gắng gọi anh từ một nơi xa xăm. Lần này, những tiếng gõ không chỉ phát ra từ cánh cửa vô hình, mà còn từ trong chính trái tim của anh. Lập tức, một cảm giác lạnh lẽo tột cùng bao trùm, và Đức nhìn thấy những bóng hình mờ ảo xuất hiện trước mặt mình. Đó là những sinh vật không phải người, không phải linh hồn, mà là những tồn tại huyền bí từ một thế giới khác. Chúng không có hình dáng cố định, mà như những mảng đen tối, thay đổi hình thù không ngừng, đôi mắt chúng sáng rực, như những hố đen vô tận. Một trong số chúng tiến lại gần, đôi tay dài ngoẵng vươn ra, không có lời nói, chỉ có sự im lặng đáng sợ. Ngươi đã đánh thức chúng, giọng nói vang lên không phải từ một sinh vật cụ thể, mà là từ những linh hồn xung quanh anh. Một giọng nói hòa quyện với sự u uất và oán hận. Ngươi sẽ phải trả giá. Đức không thể nhúc nhích, toàn bộ cơ thể anh như bị khóa chặt. Những bóng hình ấy bắt đầu di chuyển xung quanh anh, và Đức cảm nhận được một nguồn năng lượng kỳ lạ đang kéo anh vào một không gian sâu thẳm, nơi ánh sáng không bao giờ chiếu đến. Một cánh cửa lớn xuất hiện trước mắt, không phải là một cánh cửa bình thường, mà là một cánh cửa được tạo thành từ những sợi chỉ ánh sáng đan xen, cuốn lấy nhau như những sợi dây tâm linh vô hình. Khi anh nhìn vào cánh cửa, một làn sóng cảm giác mạnh mẽ xâm chiếm tâm trí anh. Những ký ức cũ, những sự kiện mà anh đã quên lãng bỗng nhiên ùa về. Đức hiểu rằng cánh cửa này không phải là nơi để thoát ra, mà là nơi để đi sâu hơn vào một thế giới không bao giờ có lối thoát. Những tiếng gõ cửa lại vang lên, nhưng lần này chúng không phải để mời gọi, mà là để báo hiệu sự kết thúc, báo hiệu rằng anh đã không thể quay lại. Mỗi tiếng gõ cửa là một bước chân tiến gần hơn vào cõi âm, vào sự vĩnh cửu của thế giới mà anh chưa bao giờ tưởng tượng được. Cánh cửa đang mở ra, và anh, dù muốn hay không, đã trở thành một phần của nó. Đức cảm thấy một luồng khí lạnh tê dại chạy qua người. Những bóng hình huyền bí xung quanh anh càng lúc càng gần. Những ánh mắt của chúng không còn chỉ dừng lại ở sự tò mò, mà là sự thăm dò, như thể đang đánh giá linh hồn anh. Mỗi bước đi của Đức, dù không di chuyển, lại khiến anh cảm thấy như có ai đó đang kéo anh vào bóng tối vô tận. Những tiếng gõ cửa vang lên không ngừng, mỗi lần càng thêm rõ rệt và mãnh liệt hơn. Bất ngờ, từ một góc tối tăm trong không gian này, một ánh sáng yếu ớt lóe lên. Đức không thể hiểu vì sao nó lại xuất hiện, nhưng anh không thể cưỡng lại sức hút của nó. Ánh sáng càng lúc càng sáng hơn, tạo thành một hình bóng quen thuộc, nhưng không phải ai khác, mà chính là hình ảnh của chính mình, Đức. Nhưng điều kỳ lạ là hình ảnh này không phải là Đức anh biết. Đôi mắt của bóng hình ấy trống rỗng, vô hồn, đôi tay dơ bẩn vươn ra, như muốn kéo anh vào một sự vĩnh viễn không thể thoát khỏi. Ngươi đã đến nơi rồi. Giọng nói của bóng hình vang lên, nhưng không phải là giọng nói của Đức. Nó lạnh lùng, khô khốc, như thể chính linh hồn anh đang nói với chính mình, nhưng không phải là anh. Đức không thể thốt lên lời, cơ thể anh cứng đờ. Những linh hồn xung quanh bắt đầu lấp đầy không gian. Họ không còn hình dáng xác định, mà dần hòa vào nhau, tạo thành một đám mây đen đặc quánh, tỏa ra một mùi hôi thối. Cánh cửa đã khép lại, ngươi sẽ không bao giờ ra ngoài được. Ánh sáng quanh anh mờ dần, và trong bóng tối, anh nghe thấy những tiếng gõ cửa trở thành những tiếng khóc than, đau đớn, như những linh hồn đang cầu cứu từ một nơi sâu thẳm. Đức hiểu rằng không chỉ mình anh, mà mỗi tiếng gõ cửa là một linh hồn bị kẹt trong cõi âm, mãi mãi không thể thoát ra. Trong bóng tối, Đức cảm nhận được sự lạnh lẽo sâu thẳm, như thể không còn thời gian, không gian hay sự sống. Mỗi tiếng gõ cửa vang lên như một tiếng gọi, một tiếng cầu xin từ những linh hồn bị mắc kẹt trong cõi âm. Những bóng hình xung quanh anh dần tan biến, hòa vào nhau thành một màn sương đen, dày đặc. Những ánh sáng yếu ớt, những ký ức mờ nhạt, tất cả hòa vào một khối tối tăm vô tận.
Đột ngột, anh cảm thấy có một sự chuyển động trong không gian. Một luồng khí lạnh khủng khiếp quét qua người anh, khiến anh rùng mình. Trước mặt anh, một cánh cửa xuất hiện lần nữa, nhưng lần này, nó không phải là một cánh cửa bình thường. Đó là một cánh cửa mở ra từ không gian khác, được làm từ những sợi dây ánh sáng kỳ lạ như những tấm lưới vô hình. Đức cảm nhận được sự hút mạnh mẽ từ phía cánh cửa ấy, và tiếng gõ cửa trở nên dồn dập, như thể muốn xé toạc mọi thứ trong anh. Đây là nơi ngươi thuộc về, giọng nói vang lên lần cuối, không phải từ linh hồn nào, mà là từ chính không gian xung quanh anh. Đức nhìn vào cánh cửa, cảm nhận được sự kìm hãm và sự không thể thoát ra. Anh nhận ra rằng mình đã không còn lựa chọn. Mắt anh từ từ nhắm lại, và khi anh mở mắt lần nữa, không còn là anh nữa. Anh đã trở thành một phần của bóng tối vĩnh cửu, một phần của tiếng gõ cửa không bao giờ dứt. Cánh cửa khép lại và im lặng bao trùm vĩnh viễn.